cả nhà. Mình là Quyên. Hiện tại thì mình đã sang Úc được 2 năm. Và trong khoảng thời gian đi du học tại Úc, mình gặp phải khá là nhiều khó khăn. Và hôm nay mình muốn kể đến một chút về sự khó khăn đầu tiên mà mình đã gặp phải. Đó là language barrier, hay còn gọi là rào cản ngôn ngữ, là một điều mà mình nghĩ ai khi đi du học lần đầu tiên cũng sẽ gặp phải. Lúc mới ra thì mình học một khóa diploma tại QT dành cho international student. Diploma thì bạn có thể nôm na hiểu là một khóa cao đẳng dành cho du học sinh để sau đó khi bạn tốt nghiệp bạn có thể lên thẳng đại học. 8 tháng mình học tại diploma thì mình cảm thấy khá là dễ chịu, bởi vì chương trình học ở đây thiết kế dành cho du học sinh. Giáo viên ở đây cũng rất dễ chịu, họ nói chuyện khá là dễ nghe và chậm rãi. Thêm nữa là học cùng với các du học sinh khác không phải người Úc bản địa, thì mọi người rất cố gắng giao tiếp với nhau một cách chậm rãi để có thể tiếp thu dễ dàng hơn. Từ khi học bachelor thì sao? Thảm họa, vô cùng thảm họa. Nghe không hiểu vì các bạn nói quá nhanh. 2 năm học ở đây thì mình nhận ra một điều khá là thú vị, đó là người trẻ thì nói rất là nhanh, còn người lớn thì nói chậm rãi hơn. Điều này chắc cũng xảy ra với tiếng Việt thôi, nhưng mà tại vì mình nghe quen rồi nên mình không để ý. Nhưng với tiếng Anh thì khác. Mình thấy giáo viên giảng bài thì rất là dễ hiểu và dễ nghe, bởi vì giáo viên mà phải nói từ chuẩn và thông dụng. Nhưng mà mỗi khi mà các học sinh khác, người Úc mà phát biểu là mình cứ như kiểu bị điếc tạm thời. Mọi người nói rất là nhanh và còn hay dùng slang word. Ví dụ như bên này có khá là nhiều slang word nha. Ví dụ như kiểu Australia thì là Aussie, McDonald thành Marcus, Definitely thành Defer và muôn vàn thể loại khác nữa. Mình có 3 clip này, các bạn có thể tham khảo để hiểu được sự nhức não này. Tệ hơn nữa là những lần làm việc nhóm và bàn luận ý tưởng. Thời gian đầu thì mình còn thậm chí không hiểu mọi người đang nói về vấn đề gì. So today we are going to discuss about assessment. Do you have any idea, Priya? No? Yeah, mate, I have a lot of ideas. Are you right, Queen? How good, Queen? Oh, good, oh, good. Không hiểu thì phải làm sao? Thì phải hỏi. Pardon me, but can you say it again? Because I'm not quite understand. Sorry, but can you explain it to me? Việc hỏi là một việc vô cùng đơn giản và mình thấy nó rất là hiển nhiên, nhưng mà nhiều người như mình thế này cảm thấy sợ khi phải hỏi lại, kiểu như là sợ làm phiền người ta hoặc là sợ người ta đánh giá. Giới tôi được biết tiếng Anh đi du học lại thêm một quả tạ nữa. Điều này dẫn đến vấn đề thứ hai, sợ nói tiếng Anh thì người ta không hiểu. Thực sự thì mình nghĩ điều này nó khá là ngớ ngẩn, và chỉ vì cái nỗi sợ vớ vẩn này mà học kỳ đầu tiên năm bachelor của mình thì mình như một con tự kỷ, đến lớp không nói chuyện với ai, đi và đến như một bóng ma và thậm chí không thể đến lớp nữa. Kết quả là mình suýt bị fail một môn, và cú sốc tinh thần này đã khiến mình thay đổi. Mình đi học đều đặn hơn, mình cố gắng ngồi cạnh một ai đó khi đến lecture chứ không một mình nữa. Mình cố gắng đặt ra nhiều câu hỏi và đưa ra ý kiến của mình khi mà có người hỏi đến, và thậm chí là cố gắng chủ động hơn trong cái việc nói chuyện của mình. Mình thấy là việc cố gắng đóng góp ý kiến của mình nó giúp ích hơn rất là nhiều, nếu mà hơn là việc mà bạn sợ nói mà người ta không hiểu xong rồi câm như hến từ đầu đến cuối, bạn im lặng mới thực sự là thành quả tạ của team. Tương tự với việc đến gặp giáo viên và đặt ra những câu hỏi về bài tập, họ rất là niềm nở giúp đỡ học sinh khi làm bài tập của mình. Đây là một điều rất là thú vị của giáo viên bên này, đó là họ nói chuyện với học sinh như hai người bạn rất là gần gũi và thân thiện. Tất nhiên là bạn cũng không thể chửi thề trước mặt giáo viên, mặc dù là mình thấy có rất nhiều thầy cô chửi thề khi là đang giảng bài. Có một lần mình nói chuyện với một thầy giáo của mình thì thầy có nói là thầy cảm thấy rất là khâm phục với những bạn mà có thể nói từ 2 thứ tiếng trở lên. Thầy còn chia sẻ với mình rằng người Úc bên này khá là lười học thứ tiếng khác, cho nên là những gì mà bạn đang làm là một điều khá là đáng ngưỡng mộ.
qua video này mình muốn gửi đến những bạn đã, đang và sẽ học tập và làm việc tại Úc một thông điệp nhỏ, đó là khi bạn bắt đầu một cuộc sống mới tại một môi trường mới thì sẽ gặp phải những khó khăn nhất định. Nhưng mình mong với những chia sẻ này thì bạn có thể biến chúng thành những trải nghiệm thật tuyệt vời. Hẹn gặp lại các bạn vào video lần sau.